Chào mừng các bạn đã quay lại với trận đấu giữa SKT và BBQ. Chúng ta phải cần đến ván đấu thứ 3 để quyết định xem trong trận đấu cuối cùng vòng bảng của hai đội này thì ai sẽ là người giành thắng lợi với tỷ số 1-1 hiện tại. Có một vài sự thay đổi nhân sự dành cho bên phía của SKT khi mà cả Blanc cùng với đó là Hyundai đã tiến hành bắt đầu khởi động ván thi đấu này. Đây là sự thay đổi để xem như thế nào ta? Họ vẫn còn đang thử nghiệm đúng không? Bởi vì rõ ràng là bạn giữ nguyên đội hình sau 2 ván, thua ván 1 thắng ván 2 xong đổi người. Thì thật ra đây vẫn là một cái giai đoạn mà SKT muốn thử nghiệm. Rồi ok, họ vẫn có quyền thử nghiệm cho tới hết ván này. Tức là về mặt cơ bản đối với SKT, trận đấu này hoàn toàn không có bất kỳ một ý nghĩa thực tiễn nào trên bảng xếp hạng. Nó chỉ mang tính chất, một là họ đặt nặng chiến thắng để lấy lợi thế tinh thần. Hai, họ có thể dùng nó để đưa ra những điều chỉnh, những cái thay đổi hoặc là những sự chuẩn bị cần thiết cho trận đấu then chốt BO3 với lại Africa Freak. Thì có vẻ như ở ván 3 này thì Coma sẽ có sự điều chỉnh là đưa Blanc với lại Hyundai vào. Xong nói Faker em ơi, đầu ván đừng có chấp nữa. Kiểu như ván nào giai đoạn đầu Faker cũng bị vấn đề của trúng nhiều kỹ năng định hướng rồi để bị đối phương áp lực như vậy. Ván 1 thậm chí là mất cái trụ 1 rất là sớm. Đồng ý là kèo đó là kèo thua rồi, nhưng mà thua nó cũng thua vừa phải thôi. Thì rõ ràng là một ngày thi đấu rất là không ổn định của Faker. Nói riêng về SKT nói chung, ví dụ chúng ta lật lại ván 1 đi, thua đi giai đoạn đầu, xong giai đoạn sau lật lại, cuối cùng thua. Mà thật ra lật cũng không mạnh lắm nha, đúng, kiểu như dãy dựa thôi. Anh ta có double kill xong thêm một điểm 2 gục nữa, 3-1 xong thua cái pha Maron đó là đi luôn. Rồi ván 2 thì cũng đầu trận bị ép bởi Syndra phía bên kia. Sau khi lấy được cái kiếm răng cưa rồi thì giành lại được thế trận và đánh rất là tự tin. Nhưng mà nhìn chung là SKT chưa tìm được một cái sự ổn định mà bạn cần phải có để có thể bước vào những trận đấu rất là căng thẳng ở trong playoff. Hyundai được đưa vào, đây là lần đầu tiên anh ta quay lại với Summoner Rift sau cái màn tôi không biết gọi là gì mới đúng khi mà KT gửi tặng anh ta trong trận siêu kinh điển hôm bữa. Mặt có vẻ tơ tỉnh lên nhiều rồi, nay không thấy Fred với lại Score ngồi bên kia. Thật ra bữa sau cái trận đó thì tôi có coi cái màn phỏng vấn thì thấy Hyundai cũng căng thẳng lắm. Chứ gì nữa. anh cứ tưởng tượng vừa mới MVP nằm xuống MVP xong vô bị nằm xuống từ nhà, vừa thấy mặt lính luôn. Từ trong bụi nguyên ra gas bay ra cái nữa 4-0 lúc đầu. 4-0 chúng ta phải trừ đi là 1 phút 30 giây là thời gian lính chưa ra nè. Rồi lúc mà anh ta bị nằm xuống là khoảng chừng 2 phút mấy. Tức là trong nguyên một khoảng thời gian từ lần nằm xuống đầu tiên cho tới lần nằm xuống thứ 4, nó chỉ vẹn có 4 phút thôi. Kiểu như ra đường nhìn chút xíu xong nằm. Cứ ra đường nằm xíu xong rồi nằm. Mà vấn đề là thà là đánh nhau 1-1 thua không nói, này cứ bị cam 2-1 mà Binet thì không can thiệp được. Thì đó, tức là cái cảm giác nó rất là khó chịu. Và thật ra Coma rất là hiểu, nếu chỉ để Hyundai lại ván 3 là chắc chắn là tập. Bởi vì cái điểm yếu của Hyundai sau là Ultra là cái tâm lý của anh ta không ổn định. Cho nên là phải có sự điều chỉnh. Nhưng mà Hyundai bản thân anh ta sẽ phải điều chỉnh điều này. Chứ nếu như tâm lý của bạn không ổn định, bạn mãi mãi không bao giờ trở thành một người chơi vĩ đại được. Để Hyundai có tố chất trở thành một cái người chơi số 1 ở khu vực đường trên. Thứ nhất là về mặt kỹ năng của anh ta không hề thua kém. Tôi đồng ý về mặt kỹ năng anh ta có. Thứ hai nữa là về mặt cái khả năng tạo đột biến á, khả năng tạo đột biến cũng như khả năng di chuyển của anh ta cũng rất tốt luôn. Đó là những cái yếu tố tiên quyết nhất để cho bạn có thể trở thành người chơi đường trên số 1 thế giới ở thời hiện tại. Nhưng đường trên là một cái điều rất cần về mặt tinh thần. Thì Hyundai thì chưa có được điều đó. Để xem ở trong ván này như thế nào. Đấy cũng là tình huống cũng không phải là dễ nha. Tất cả mọi người đánh 2 ván rồi, tung bạn vào ván 3, nhiều khi bạn chưa khởi động, bạn chưa quen với nhịp độ thi đấu trong khi đối phương thì đánh nãy giờ thì có khả năng sẽ gặp khó khăn. SKT quyết định rằng cấm Jay. Khi qua đội 1 thì họ được phép cấm Jay, bởi vì đội 2 thì họ phải cấm theo meta. Đội 1 thì họ cấm được Jay của Crazy, cấm thêm con Cho'Gath nữa. Có một người mà thôi gì đây? Tấm hình này ám ảnh quá. Kinh dị. Có một người mà ở ngoài rất thích được ở ngoài sau đó vào, đó chính là Blanc. Bởi vì anh ta là một người kiểu như là thích nhìn những bước di chuyển của phía đối phương, nghiên cứu rồi sau đó vào anh ta sẽ có những bước di chuyển khắc phục để xem trong ván thi đấu này Blanc sẽ thể hiện như thế nào khi mà đối đầu với Blade. Bên phía bên kia Blade thực ra anh ta thi đấu rất tốt trong cái loạt trận BO3 ngày hôm nay. Tôi thấy đúng vậy, tôi thấy thật ra BBQ đang làm khá là tốt. Cái ván 2 thì họ thiếu kiểm soát, mà cái thật ra đội hình nó đánh kiểm soát khó lắm. Đội hình nó đánh là băm bổ lao vào tấn công thôi. Thì thua rồi chấp nhận thôi, sao giờ.
Rồi, cấm và chọn trong ván 3 này nó khá giống với ván 1 khi mà bên phía của SKT họ cấm đi Elise để cho BBQ cấm Kalista, thì first pick chọn đầu tiên là Maokai, giống y chang như ván 1. Nhưng BBQ đang có ý định thay đổi chăng? Vẫn giữ luôn, vẫn giữ cho mình đó là Họ vẫn Saya giữ luôn. cái con Saya này. Có một điều là không có Cho'Gath ở thời điểm hiện tại nữa, thay vào đó sẽ là một người chơi đi rừng khác. Gragas nếu được khóa vào cũng ổn dành cho đội hình của phía Rek'Sai BBQ. lấy trước thì tốt hơn. Bởi vì nhưng mà đúng vậy, Blanc thì đánh được cả Rek'Sai lẫn Ragat. Nếu tôi là BBQ tôi sẽ lấy Ragat. Con Ragat của Blanc nó nguy hiểm hơn là con Rek'Sai. Với cái độ thông thuộc của anh ta và cái tác động mà anh ta có thể tung ra thì BBQ lấy Ragat là hoàn toàn chính xác. Nó khiến cho Blanc bây giờ còn lại Rek'Sai là đúng meta. Thì như đã nói, đột biến sẽ không cao bằng Ragat. Nhưng bây giờ nếu như bên phía của SKT mà không lấy Rek'Sai ở cái sự lựa chọn này á thì họ vẫn có một đối phương sẽ cấm và họ vẫn có một cái phương án là sử dụng Maokai đi rừng. Cũng được. Nhưng tôi nghĩ phần nhiều SKT sẽ lấy luôn cặp đôi đường dưới Alistar cùng với Tristana. Thì nó sẽ giống với ván 1 thôi, bởi vì BBQ cũng không nhất thiết phải cấm đi con Alistar này, họ cảm nhận rằng họ vẫn có thể đánh được. Họ sẽ lấy tiếp là con Rakan. Như ván 1 là Saya Rakan đánh với lại Alistar với lại Tristana thì kèo đó họ đánh không tới nỗi nào. Cũng ổn, với sự hỗ trợ đồng đội thì bộ đôi nó cũng tấn công được vào đối phương. Rồi, chúng ta chưa có nhiều sự đột biến ở trong cái giai đoạn cấm và chọn này, khi hầu hết các lựa chọn chúng ta đều đang đoán được sẽ là Rakan dành cho Toro. Rồi, bắt đầu đến giai đoạn cấm thứ hai nè. BBQ sẽ cấm rừng. Cấm đường giữa. Còn hồi nãy thì hai bên cấm đường giữa khá nhiều nha. Nhưng mà ván này thì không biết như thế nào. Không phải, ván 1 không cấm đường giữa. Ván 1 còn lại Orianna, Taliyah, Katsubia và Faker quyết định chọn là Kassadin sau khi đối phương khóa vào Taliyah. Thì ván này sẽ phải thay đổi, tôi nghĩ ván này sẽ phải cấm đường giữa để cho tem cầm Taliyah nữa thì hơi mệt. BBQ họ cấm đi Katsubia cùng Faker khu vực đường giữa, và tôi nghĩ vẫn cần phải có một sự đầu tư cấm ở khu vực rừng đó dành cho Blanc với con bài Rek'Sai đó, con bài khả dĩ nhất ở khu vực rừng ở thời điểm hiện tại. Tôi nghĩ không cần thiết đâu, bởi vì chúng ta nói rồi, bạn cấm Rek'Sai đối phương sẽ đánh Maokai. Thì về mặt cơ bản nó cũng không phải là chênh lệch quá nhiều về mặt sức mạnh ở trong cái meta này, cho nên BBQ đầu tư và cấm đường giữa sẽ hợp lý hơn. Họ nếu như muốn chọn Taliyah thì bản thân họ không cấm Taliyah, họ chừa Taliyah ra, khả năng SKT sẽ phải cấm, bởi vì Tem là một trong người đánh Taliyah tốt nhất ở tại LCK này. SKT họ cấm trên đồ, cho nên Maokai này phần nhiều sẽ khu vực đường trên. Có khả năng. Để xem sự lựa chọn cấm cuối cùng của phía BBQ là gì, cấm đường giữa hoặc là rừng. Vẫn tiếp tục cấm con bài lớp lăng này. Như vậy là Tem muốn đánh Taliyah. Nếu như SKT không cấm thì Tem sẽ đánh Taliyah. Thì Faker tôi nghĩ rằng sẽ không biết là họ có muốn giữ cái lựa chọn Kassadin hay không, bởi vì Kassadin là một sự lựa chọn rất là đặc thù mà bạn có thể dùng một lần để gây bất ngờ cho đối phương ở trong tình huống này chẳng hạn, còn chọn lại thì nó sẽ hơi nguy hiểm, như cái cách mà chúng ta thấy SKT thất bại với lại Kassadin ở ván 1 đó. Rồi cấm Taliyah rồi thì còn lại Orianna. Nếu như bạn muốn đánh kiểm soát cái đường giữa với cái đội hình này của BBQ. Wow, Azir này là 7.14 nha. Chưa đánh được đâu. Chưa đánh được. Chưa đâu. Con Azir này rất nguy hiểm. Chưa đâu. Orianna hoặc là Syndra. Orianna thì dễ chơi hơn. Phía bên kia SKT họ vẫn có thể lấy Lucian hoặc là Corki dành cho Faker khu vực đường giữa. Ôi, dương khóa vào rồi. Lucian. Wow, Tem đưa ra một lời thách thức. Bây giờ thực ra kèo nào cũng được cả. Faker có đánh Corki, đánh Syndra, đảo kèo. Tôi nghĩ là đảo kèo thì nó sẽ vui hơn. Và Faker nhận lời đi em. Bây giờ Orianna thì hơi buồn. Orianna là một kèo mà chúng ta thấy nhiều tình huống mà thậm chí là cả Faker đã từng ăn hành với Lucian khi mà anh ta cầm Orianna ở MSI rồi. Thì đây là một cái kèo mà quyết định chơi về mặt phối hợp đội hình nhiều hơn, với Sejuani được khóa vào nữa sẽ là dành cho Blanc ở vị trí đi rừng, Maokai khu vực đường trên dành cho Huni. SKT hoàn thành đội hình của mình, rõ ràng đội hình rất là quen thuộc đối với họ. Cái combo Maokai Sejuani là một combo mà SKT sử dụng rất nhiều lần kết hợp chung với lại Sejuani, Orianna Maokai là một combo mà SKT sử dụng rất là nhiều. Tristana họ dùng nãy giờ, Alistar rất quen thuộc, và Sejuani đi rừng cho Blanc. Thì BBQ quyết định sẽ dùng Rumble. Đây là một sự lựa chọn mà nó cân bằng về mặt sát thương dành cho bên phía của BBQ mà thôi, nó không phải là một sự lựa chọn khả dĩ đâu. Về mặt kết hợp đội hình và đối phó với bên phía của SKT thì nó hơi yếu một chút xíu. Họ bắt buộc phải lấy Rumble bởi vì bên phía của SKT có hai vị tướng chống chịu rất mạnh. Nếu như bạn không lấy Rumble, bạn sẽ thấy 1 tỷ cái giáp xuất hiện ở giai đoạn giữa của ván đấu, bởi vì bên phía đối phương không cần phải lên kháng phép. Và khi đó thì
Lucian với lại Saya bắn không nổi, cho nên Rumble là sự lựa chọn bắt buộc của bên phía SKT trong tình huống này, để khiến cho đối phương, xin lỗi bạn, của BBQ trong tình huống này, để khiến cho SKT sẽ phải lên kháng phép. Mặc dù vậy thì đội hình của SKT tôi nghĩ rằng mạnh hơn rất là nhiều. Đúng. Về mặt đi đường thì họ cũng đồng ý là họ có những cái kèo mà họ sẽ gặp bất lợi. Maokai không phải là một vị tướng đối đầu tốt với Rumble bên phía bên kia, Orina tương tự là như vậy, cặp đôi đường dưới cũng phần nào đó là như vậy. Nhưng cái việc mà nếu như chơi đúng, họ cũng không bị đối phương vượt quá về mặt ngưỡng sức mạnh. Tôi đồng ý, bởi vì thật ra cái thời điểm mạnh nhất của SKT, họ chưa bao giờ là một đội mà đánh giai đoạn đầu thực sự là số 1 của LCK cả. Họ thường xuyên lựa chọn những cái đội hình mà cái ngưỡng sức mạnh nó nằm ở giai đoạn giữa và sau, và đặc biệt là kết hợp nhau tranh với nhau tốt. Bởi vì chúng ta mới nói là cái combo Orianna và Maokai họ sử dụng một thời gian rất là dài và thành công, rồi cả Lulu đường giữa. Nói chung là đây là một trong những đội hình sở trường của SKT, thì có thể bị thua đường một chút xíu trong khoảng thời gian ban đầu hoàn toàn không thành vấn đề. Chỉ là từ bên phía của BBQ, họ liệu có tạo ra được một cái thế trận áp đảo và snowball được vào SKT hay không, thì đó mới là vấn đề chính, và chúng ta cùng chờ đợi ván đấu quyết định giữa SKT và BBQ ngày hôm nay. Ván đấu thứ 3 sẵn sàng bắt đầu. Đây sẽ là ván đấu cuối cùng trong khuôn khổ vòng bảng của SKT và BBQ Oliver. Ván đấu sẽ quyết định xem trận thắng này thuộc về ai. Một lần nữa lại là Alistar của Wolf, và rồi như bình thường thôi. Mỗi khi mà thấy người gõ người múa. Tôi mà là Toro tôi nâng quy ra chọi cái vô mặt. Và thông thường để dành được W, bây giờ W vô mặt cũng được, W vô mặt xong người đối phương hất lại xong đi bụi luôn. Chưa biết được sau lưng đối phương là gì mà thôi. Nhưng thật ra bên phía BBQ họ đang có những vị tướng mà có đủ cái này hơi quá. Bên phía BBQ họ có đủ về mặt chất tướng, họ có đủ cơ sở để có thể chơi áp đảo giai đoạn đầu trận, giống như ván thi đấu thứ hai đó. Và quan trọng nữa, giai đoạn giữa trận đấu thì cái khả năng kiểm soát của đội hình này của phía BBQ vẫn là rất tốt, với Ragas cùng đồ nổ, với khả năng công cụ ở giao tranh đến từ Rakan nữa. Rõ ràng sự chủ động đến từ BBQ là khá là nhiều. Một điểm nữa đó là đội hình của SKT là chúng ta đánh giá rất là mạnh về khả năng 5 năm, nhưng BBQ lại có một vị tướng phá giao tranh gọi là mạnh nhất với lại Ragas. Bạn dùng một cái thùng rượu nổ đẹp thì bạn có thể chia cắt đội hình, bạn phá tan ý đồ chiến thuật của đối phương với lại Ragas được. Đó sẽ là một trong những cái điểm then chốt của BBQ ở trong cái ván đấu này. Còn lại thì chúng ta xem Blanc được hỗ trợ tận răng bởi bộ đôi đường dưới của mình ở khu vực bùa đỏ. Anh ta lên cấp 2 xong chạy thẳng qua bùa xanh. Còn Bless thì cũng Bless đang chậm hơn một chút xíu thôi, không phải là quá nhiều. Anh ta làm gì tiếp đây? Không đi qua bùa đỏ ngay, mà với bùa xanh sẽ giải quyết cái bãi sói chút xíu này. Hồi nãy các lượt cấm của bên phía SKT họ có cấm Trundle, một vị tướng mà vừa khắc chế được Maokai và vừa phần nào đó khắc chế được con bài Seiyuni luôn nha. Có một cái mẹo nhỏ đó chính là bạn chặn vào đúng không? Và chưa kể nữa, bạn tận dụng ngược lại cái ngưỡng sức mạnh của Seiyuni là cái nội tại băng giáp. Bạn hút máu đến từ con Trundle, bạn sẽ được gia tăng thêm một lượng giáp nhiều hơn, và bạn khiến cho giáp của đối phương nó trở nên con số âm luôn. Rồi, Crazy bị bắt lại. Kèo này rất khó thoát, anh ta quyết định chạy về phía nhà của đối phương, tốc biến qua tường, đánh hạt không nổ, đối phương tốc biến theo, không làm choáng được rồi. Đánh hạt không nổ vẫn đi theo, nhưng tem đã tới và Crazy xử lý tốt trong pha vừa rồi. Đó, pha xử lý cực kỳ tốt của người chơi đường trên của phía BBQ. Tưởng chừng như anh ta phải nằm xuống sau một pha tấn công rất nhanh của Blanc lên khu vực đường trên, nhưng bằng một tình huống mà anh ta tiến vào thẳng vào trụ của phía đối phương, tốc biến kích hoạt hạt không nổ, và anh ta rút lui được thành công với sự hỗ trợ của người chơi đường giữa mình nữa. Phá găng đầu tiên là rất là quan trọng đối với Rumble. Chúng ta thấy cái hậu quả mà Huni phải chịu ở lần trước đánh với KT rồi đó. Thì lần này mặc dù là mất tốc biến, nhưng vấn đề quan trọng là Crazy thoát được. Và khi mà Seiyuni mất tốc biến thì mối đe dọa lần sau của Blanc lên găng nó sẽ giảm rất nhiều. Thậm chí là Blanc sẽ không lên găng nữa, mà anh ta sẽ phải farm bù cái khoảng thời gian trống vừa bị mất. Và khoảng trống Bless muốn khai thác, đối phương đi găng, anh ta vào cướp bẫy chim biến dị, nhưng mà cẩn thận, Faker vào đe dọa. Bless tạm thời phải lui nhẹ ra, đánh hoa soi sáng xuống dưới, di chuyển, đánh hạt không nổ bay ngược lại. Di chuyển này của Bless kiểu như phá chơi thôi. Wolf ở khu vực giữa tầm 10 game một sát thương cực kỳ khủng khiếp. Vào anh ta rất thấp máu, Blanc bắt buộc phải xuống. Blanc đang bị bận biểu quá nhiều với các đường của mình. Và bây giờ anh ta mất bẫy chi biến dị nè.
Hồi nãy cái tình huống mà ở khu vực đường dưới Không đánh rút được. về, tình huống mà khu vực đường trên của Blanc đó, đường giữa tem rất thấp máu, Faker cũng không còn nhiều năng lượng nữa. Đây tình huống đáp trả ngược trở lại Faker trong kèo thi đấu này. Blade tiến ra khu vực đường giữa, sẵn sàng có tình huống can thiệp. Họ đang muốn đẩy đợt lính này vào để cho tem đi về. Tôi không hiểu tại sao mà tem trao đổi chiêu thức mạnh mẽ. Thật ra anh ta không lỗ đâu nha. Anh ta ép được cái hồi máu của Faker rồi. Thì đẩy đợt lính này vào, anh ta về nhà lần đầu tiên với 30 lính thì cũng không phải quá tệ. Thậm chí là đó, bắn thêm Faker thêm cái nữa. Lính vào là Faker khó giải quyết, để coi 29, còn lại 6 con, coi Faker lên được nhiêu. Faker, thật ra cái việc mà Faker ăn hết đợt lính này không phải quá bất ngờ. Anh ta thậm chí có những tình huống mà anh ta đánh Ride và anh ta dọn dẹp được lính cách rất là dễ dàng trong trụ. Thì Blade vẫn có những bước di chuyển cực kỳ chủ động, liên tiếp tiến vào rừng của phía đối phương, tạo lợi thế cho những người đồng đội của mình. Và quan trọng hơn nữa, anh ta đang muốn kiểm soát được người chơi đi rừng của phía đối phương, và bây giờ muốn băng trụ hơi khó nha. Tôi nghĩ đây tình huống mà không hợp lý lắm. Hơi nguy hiểm một chút xíu. Vẫn muốn vào. Anh ta hút vào lính rồi. Thôi chạy, thôi về thôi chứ sao vậy. Về. Lủi ra hút vào lính. Bỏ. Faker vẫn sẽ trụ lại đường được. Tôi nghĩ cái ý định của bên phía BBQ không phải là hạ gục Faker đâu. Tôi nghĩ là ép để cho tem đẩy lính vào trụ một lần, lấy thêm một đợt lính nữa, bởi vì 30 lính về chắc cũng hơi thiếu. Thì cố gắng ép để cho tem thêm đợt lính, 2 đợt lính rồi mới về. Bởi vì Faker đang phải dùng năng lượng rất là nhiều. Bang bị hất tung lên, sát thương dồn vào, thiêu đốt được dùng luôn, nhưng Bang vẫn lui ra được. Wolf thì vẫn còn tốc biến và cả thiêu đốt. Pha vừa rồi thì bên phía BBQ không lời lắm. Họ cũng đã gây được sức ép dành cho đường giữa bên phía SKT. Còn bây giờ quay ngược trở lại khu vực đường khác, cả hai người chơi đường giữa vẫn chưa quay trở về nhà nha. Faker thì anh ta ở thời điểm hiện tại anh ta đang có một chút lợi hơn là cái lượng năng lượng của anh ta sẽ lúc nào cũng sẽ được bổ sung bằng cái những đô ran đó. Trong khi đó Tem với một Lucian anh ta hết năng lượng, tức nghĩa sức ép của anh ta giảm, bắt buộc phải sử dụng thanh trừng để thể rút lui. Cái thất bại trong cái pha găng đầu tiên của Blanc đang khiến anh ta phải trả giá. Đặc biệt là cái chuyện mà mất tốc biến. Nó đem lại cho Blast một cái sự chủ động khủng khiếp. Nãy giờ chúng ta thấy Blast di chuyển của bên phần sân của SKT rất là nhiều, bởi vì ta biết rằng Blanc khi không có tốc biến thì đánh nhau Blast không hề sợ trong cái kèo Sironi với lại Ragat này, và chủ động hơn hẳn đến từ bên phía của rừng của BBQ. Nhưng rất tiếc là trong khoảng thời gian di chuyển vừa qua thì Blast cũng thật ra không tạo được nhiều áp lực lắm, hay nói chính xác hơn là Faker kiểm soát được cái đường giữa rất là tốt. Lần này anh ta thi đấu tốt hơn hẳn với con bài quen thuộc Orianna, nó an toàn hơn, nó dễ kiểm soát hơn. Và mặc dù đánh với Lucian như thế này nhưng lượng chỉ số lính mà Faker có được vẫn khá là tốt. Trong lần về vừa rồi của Blast, anh ta vẫn đang là người có lợi thế hơn. Tàn tích Bambi xuất hiện, giày xuất hiện cùng với đó một nguyên mắt kiểm soát. Anh ta hoàn toàn có những cái hướng chủ động để tiếp tục tiến vào rừng của Blanc bên phía bên kia. Anh ta có cơ hội để làm điều đó, bởi vì Lucian sẽ đẩy lính ở khu vực đường giữa. Đường dưới họ đang hoàn toàn có một cái thế chủ động, liên tiếp là những tình huống đẩy đường lên cao đến từ cặp đôi Ghost cùng với đó Totoro. SKT bởi vì họ biết rằng Blanc đang phải farm 6, cho nên là họ cũng đánh rất là cẩn trọng. Đường dưới mặc dù có thể đẩy được nhưng họ rất hạn chế điều đó, đặc biệt ở trong tình huống mà họ đang cần đợi thời điểm cấp 6 như thế này. Thì để coi Blast sẽ tận dụng cái khúc này như thế nào. Đường dưới nè, SKT đang thiếu tầm nhìn. Totoro sắp lên 6 chưa? Tôi không nhìn được. Và lao lên tấn công, không cần đội 6 nữa. Họ lao lên, họ kéo máu của Bang và Wolf. Blast vào vị trí, bắt đầu tấn công. Bang còn tốc biến, còn dậm nhảy tên lửa. Anh ta tốc biến rất nhanh. Wolf là người bị giữ lại, hấp tung thành công và SKT thoát được. Nhưng họ phải mất đi 2 phép hỗ trợ tốc biến của cả xạ thủ và hỗ trợ của họ nữa. Đó là tình huống mặc dù không dứt điểm được ai, nhưng quan trọng hơn nữa các bạn có thể thấy một tình huống can thiệp rất ổn của Blast xuống khu vực đường dưới, lấy được rất nhiều tài nguyên dành riêng cho cặp đôi đường dưới bên phía BBQ. Quan trọng hơn nữa thời điểm sắp tới là cấp độ 6, khả năng tấn công của Rakan là có. Chính xác, đó là một cái pha xuống làm tiền đề của Blast rất là hiệu quả. Và BBQ lấy được lợi thế đường dưới rồi. Ở đường giữa vừa rồi thì Faker dùng luôn cái lệnh sóng âm để cố gắng kéo máu của Tem. Nhưng đây là một Lucian đã có được cái đao hải tặc rồi, tức là anh ta có khả năng hồi phục. Thanh trừng thẳng mặt Faker với thiêu đốt, buộc Faker phải tốc biến. Pha lao theo của Tem, 2 phát đánh thường nữa mới đủ. W thì không đủ và Faker vẫn đang sống. Blanc di chuyển ra, Totoro có mặt ở đây, Blanc sẽ che chắn cho Faker có thể về được. Nhưng Tem là người thắng lợi. Và có thể thấy một tình huống mà khi mà Tem anh ta sử dụng thanh trừng lướt lên thẳng mặt bắn vào người của Faker, bởi vì anh ta biết được trong kèo này mình đang nhỉnh hơn về mặt lợi thế.
Lăng vừa rồi phải di chuyển ra khu vực đường giữa để hỗ trợ cho Faker trong một tình huống mà giúp cho Faker có thể rút lui. Anh ta mất đi một khoảng thời gian trống, Blade tận dụng điều đó rất tốt, cướp bùa xanh của phía đối phương. Totoro chặn đường dùng chiêu cuối lao vào, anh ta chọn cả hai nhưng khi đó thì Ghost không lên được, và phối hợp không được tốt lắm đến từ bên phía của BBQ. Hay chính xác hơn là Bang có một pha xử lý cũng gọn là đẩy được bên phía đối phương ra. Kịp sử dụng chiêu cuối để gia tăng thêm khoảng cách đối với xạ thủ bên phía bên kia. Mặc dù mất phép hỗ trợ nhưng cặp đôi đường giữa của bên phía SKT vẫn không bị dứt điểm trong tình huống vừa rồi. Lăng, anh ta bắt buộc phải đang cố gắng kiểm soát lại tầm nhìn. Thất tung thành công, Ghost dùng luôn chiêu cuối, cố gắng giữ chân Wolf lại, chọn góc, giật lông lại được, và đó là chiến công đầu. Và xử lý cực kỳ tốt của Ghost, sử dụng chiêu cuối để khép góc hoàn toàn Wolf trong tình huống đó. Mặc dù Wolf anh ta chủ động đẩy lui rồi nhưng phía bên kia Ghost vẫn có tình huống tốc biến, triệu hồi Long Vũ dứt điểm đủ sát thương vào hỗ trợ của SKT. Họ đánh vào Wolf người không còn chiêu cuối, không còn tốc biến, cái pha quăng lông đó của Ghost là hết chạy rồi. Góc đó không cách nào Wolf có thể né được cái pha giật lông về. Trong khoảng thời gian còn lại Ghost gây đủ sát thương giật lông về dứt điểm chiến công đầu. Đường dưới của bên phía BBQ đang có thể coi là thẳng đường ở trong tình huống này. Họ có chiến công đầu. Đợt lính này nó có xe cho nên là sẽ không mất nhiều lắm, Ghost vẫn có thể có mặt ở đường dưới được. Quăng thùng trụ cực đẹp, Faker xoáy trúng một người ngăn chặn được thanh trừng. Anh ta vẫn quá thất máu, anh ta không còn phép bổ trợ. Ngay lập tức có Lăng và Faker bị hất tung lên, bởi vì pha đó Totoro có mặt. Và Lăng bây giờ bỗng nhiên bị kẹt, anh ta còn tốc biến, đang chờ đợi, cuối cùng đã tốc biến. Wolf che chắn được thành công, Lăng còn 100 máu thoát đi được. Nhưng Wolf thì sao, anh ta hút vào bẫy chim biến dị, cố gắng thoát đi. Chỉ mất một người mà thôi, SKT rất may mắn trong pha vừa rồi. Cái thời điểm trước đó Lăng đứng rình ở khu vực đường giữa một khoảng thời gian rất là lâu. Đến cái thời điểm mà Lăng vừa mới rút lui, ngay lập tức Blade xuất hiện khu vực đường giữa và có một tình huống sử dụng thùng vụ nổ cực kỳ tuyệt vời, khiến cho Faker bị đẩy về một khoảng cách quá xa và anh ta mặc dù cố gắng rướn cũng không thể nào thoát về được. Thêm một mạng dành cho bên phía của BBQ. Pha đó thì hết phép rồi. Faker xử lý cũng tương đối là ổn khi dùng lệnh sóng âm để ngắt thanh trừng. Nhưng ở một cái góc anh ta đã bị khép vào một góc chết. Góc này không chạy đi đâu được cả khi bạn không có tốc biến. Và đây là một cái thùng rượu nổ cực kỳ đẹp của Blast. Lăng mặc dù có mặt, pha này ném rất tốt, nhưng Totoro tốc biến xuất hiện hoành tráng và cực kỳ hoành tráng thật. Gây hiệu ứng khống chế để cho Lucian có thể dứt điểm được Faker bên phía bên kia. Lăng cũng may là anh ta còn tốc biến để có thể rút về trong tình huống này. Và quan trọng hơn nữa, cái vừa rồi cái thời điểm tấn công của Blade nó cực kỳ chuẩn xác luôn. Lượng mắt của anh ta không có ở cái mảng rừng bên phải, nhưng anh ta ra rất kịp thời đúng cái thời điểm Lăng vừa mới quay trở về khu vực rừng của mình. Như đã nói thì BBQ rất cần lợi thế ở trong khoảng thời gian ban đầu, và họ đang làm được điều đó. Đây là một điều cực tốt. Chỉ là hiện tại mới chỉ dừng lại ở điểm hạ gục. Nó phải được chuyển hóa thành trụ. Đường nào cũng được, phải nhanh chóng có được trụ để mở bản đồ ra, không cho SKT kéo dài giai đoạn đi đường để farm với Orianna, Maokai và Tristana. Làm được điều đó hay không chắc là phải nhờ vào pha dịch chuyển Crazy, chứ đánh theo kiểu bằng người như thế này thì cũng khó để có thể lấy trụ được, bởi vì SKT từ đầu đến giờ họ giữ trụ rất tốt, các trụ của họ đều còn đầy máu. Blade cần phải đẩy mạnh cái nhịp độ kiểm soát mắt của mình ở khu vực đường dưới. Anh ta đang làm điều đó, thậm chí là đang cố gắng cướp luôn con bùa đỏ của phía đối phương. Cướp được chứ, hơn cấp độ mà. Sát thương dồn tốt hơn nữa. Ôi, trừng phạt thì nó cũng chia hay. cắt khoảng cách giữa Lăng cùng với đó con bùa đỏ đủ khoảng thời gian để cho anh ta có thể cũng dứt hay điểm đó, được. cũng hay đó. Nói chung là nhìn nó hơi lộng cộng chút xíu, nhưng mà Trí kết tuệ, quả thì nó cũng thành công. Đẩy đối phương ra, đối phương không trừng phạt được, còn bạn dùng trừng phạt trước rồi. Khu vực đường dưới một động thái ép tốt của bên phía BBQ, nhưng để xem lượng máu của trụ thì nó dường như không mất nhiều cho lắm. Bên phía của BBQ họ cần phải đẩy, tôi đánh giá đẩy mạnh ở khu vực đường dưới là được nha. Bởi vì khu vực đường trên thực ra bây giờ đối với một Maokai lên khả năng chống chịu tương đối là khó. Ôi, Faker bị bắn cái này là ra mũ luôn, thanh trừng rất đẹp. Faker né vẫn dính gần như là đầy đủ sát thương. Tem đang gửi đi một thông điệp rất rõ ràng, con Lucian mid này tôi đánh được. Chịu thôi, bây giờ Faker phải gặp quá nhiều sức ép khu vực đường giữa rồi. Mở trụ là đây nè, Lăng ơi bỏ em. Không có cửa đâu, ra là thành con heo quay luôn đó. Crazy đang cố gắng che, lượng máu của trụ không còn nhiều. Rồi xong một trụ, tiếp tục nhiều ván thi đấu đầu tiên thuộc về cho bên phía của BBQ trụ khu vực đường giữa. Khu vực đường dưới chỉ có một mình bạn đây thôi, anh ta cũng tương đối mà có thể đối đầu khó để đối đầu với Ghost bên phía kia. Hundi đang bị nướng, cháy cây luôn.
Rồi, cái điểm then chốt đầu tiên mà BBQ cần phải làm chính xác là hai. Đầu tiên là có lợi thế, thứ hai chuyển hóa nó thành trụ. Họ đang làm được rồi. Tiếp theo đó bây giờ trong khoảng chừng 7 phút còn lại, 6 phút còn lại này thì còn hai cái mục tiêu trên bản đồ họ phải giải quyết. Con rồng đất này cũng khá là ngon. Đúng. Sứ giả khe nước cũng khá là ngon. Thì lấy được một trong hai trước phút 20 là BBQ sẽ hoàn thành xuất sắc cái giai đoạn đầu. Họ có một cách để có thể kiểm soát được hai khu vực này, đó chính là đưa cặp đôi xạ thủ hỗ trợ mình ra khu vực đường giữa được. Ở thời điểm hiện tại đẩy nhanh nhịp độ trận đấu khu vực đường giữa, ép cho Faker lúc nào cũng đang phải ôm farm ở cái trụ thứ hai của mình. Họ sẽ có nhiều khoảng thời gian trống hơn để có thể kiểm soát bất kỳ mục tiêu nào mà họ có thể cảm nhận như mình có thể ăn được. Thật ra tôi nghĩ rằng đúng, bạn có thể đưa xạ thủ hỗ trợ ra đường giữa, giai đoạn giữa được. Tuy nhiên trường hợp tốt nhất là bạn phải ăn được trước cái trụ một đường dưới. Thì khi đó đưa xạ thủ ra đường giữa nó mới lợi. Và đưa đường giữa của bạn xuống dưới, hoặc là đưa xạ thủ lên đường trên, lúc đó mới lợi. Còn nếu như mà cả hai cái trụ một đường dưới nó vẫn còn mà đưa xạ thủ ở đường giữa, tôi nghĩ rằng sẽ không lời lắm. Và đó là lý do tại sao mà BBQ vẫn chưa làm điều đó. Họ vẫn đang chia đường theo kiểu thông thường để tìm kiếm cơ hội tiếp theo. Bless đi ngang con mắt kiểm soát. Nãy tưởng rằng sẽ có tình huống dịch chuyển của Reggie và con mắt phía sau đó khi mà họ binh rất nhiều và con mắt đang phía sau lưng của Faker. Trong tình huống này, Blanc đang cố gắng kiểm soát mắt lại ở khu vực hang rồng. Họ đang đặt nặng cái tính chất quan trọng của con rồng đất trong ván thi đấu này. Faker đang rất nỗ lực để kéo máu Tem, nhưng Tem rất tự tin, anh ta tốc biến vẫn bị xoáy về. Thanh trừng rất đẹp và Faker nằm xuống. Bàn tới cố gắng dứt điểm vào Tem nhưng không được. Toro xử lý rất tuyệt vời, khiêu khích hai người, dùng cái E của mình chạy về. Người bị làm choáng vừa rồi là ai đây? Đó là Ghost, nhưng không có gì nguy hiểm cả. Cú chiêu cuối này của Huni không có nhiều đe dọa lắm và Crazy cũng đã có mặt rồi. 3-0 cho BBQ và con rồng đất đang chờ đón họ. Có cơ hội để có thể tiến vào khu vực hang rồng khi mà các thành viên của phía SKT họ đã rút về hết ở những khu vực đường khác nhau. Tem vừa rồi có tình huống xử lý cực kỳ tốt, mặc dù tốc biến của anh ta không né được cái lệnh sóng âm đó, nhưng anh ta vẫn có đủ khoảng cách để có thể tung ra cái thanh trừng và dứt điểm được Faker. Nếu như anh ta không tốc biến, anh ta có thể bị kéo ra xa khỏi Faker sau cái lệnh sóng âm đó. Nhưng bởi vì anh ta tốc biến rồi, cái lệnh sóng âm đó nó chỉ kéo anh ta về một nhịp nhẹ thôi. Vẫn trong tầm đó, vẫn trong tầm có thể tung thanh trừng được để tiếp tục dứt điểm Faker. Thì đó là một pha tốc biến rất hay đến từ Tem. Sau đó Toro ra ngăn chặn và phần còn lại là BBQ có được lợi thế. Nhưng Blast có giữ được bộ đỏ hay không? Vẫn giữ được, nhưng năng lượng thấp quá. Tuy nhiên Blanc thì không có sát thương, đơn giản là về thôi. Rồng đất đang chờ đợi bên phía của BBQ. Nhanh lên. Lượng chênh lệch về tiền ở thời điểm hiện tại là con số 3.000 tiền, rồi một con số tốt dành cho bên phía của BBQ về mặt sát thương, về mặt đội hình của họ và tăng tiến về mặt sức mạnh nữa. Họ cần phải gia tăng thêm, như Lê cũng đã nói, những mục tiêu quan trọng khác ở trên bản đồ. Rồng cùng với bù lại sứ giả khe nứt cần phải được giải quyết một cách nhanh của bên phía BBQ. Đừng mắc sai lầm như ván thi đấu thứ hai là họ đang muốn đổi khu vực đường trên khi mà cả Hundi đang cố gắng đẩy. Anh ta rất tự tin. Phía bên kia thì BBQ họ không kiểm soát được lượng tầm nhìn của Blanc, khiến cho một tình huống mà họ ngỡ như Blanc sẵn sàng can thiệp lên khu vực đường trên, nhưng bây giờ có Bless rồi. BBQ rất là dở trong khoảng thời gian vừa qua, có hai mục tiêu như vậy thì lẽ ra sau pha giao tranh thành công ở đường giữa Faker bị hạ gục thì họ đã phải có thêm được một cái mục tiêu lớn nữa. Họ hoàn toàn có đủ cơ hội để tiến vào con rồng đó và họ lại không làm được điều đó đến để rồi bây giờ SKT lấy được con sứ giả khe nứt thì chưa chắc là BBQ kiểm soát được con rồng nha. Đồng ý là bạn bên phía đội 2 kiểm soát rồng vẫn lợi hơn, nhưng mà bạn tiến vào giao tranh với lại Orianna và Sejuani thì nó cũng rất là nguy hiểm. Thì cái cơ hội để ăn con rồng đất này của BBQ nó bị giảm khá là nhiều rồi. Còn khu vực đường trên đang muốn cản cho Blanc không thể nào quay trở về được, nhưng lượng năng lượng của bên phía SKT tương đối thấp. Đánh được. Ăn trụ cũng hơi nguy hiểm. Lính bị đẩy nhiều quá, họ đang đợi Tem lên nhưng mà Tem đi thì Faker ăn trụ cho nên Tem không đi được. Tem phải ở lại đường giữa. Rồi thoát rồi, Blanc và Binat đã thoát. Thế là mục đích của phía BBQ là chỉ đang chạy, bây giờ Faker thấy ở đâu là chạy ở đó, thanh trừng thẳng mặt. Dùng hồi máu tăng tốc né được. Nhưng vấn đề là cứ thấy bạn thì đối phương bay vào và hành hạ như vậy. Thậm chí là có khả năng bị đe dọa vào cái trụ 2 nữa kìa. Lăn bụng thành công, vẫn chưa được. Tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại thì nếu như tốt nhất là vẫn nên kiểm soát khu vực hang rồng. Rồng đất, một con rồng rất quan trọng trong ván thi đấu này. Bởi vì BBQ họ dành hơi nhiều thời gian lên khu vực đường trên rồi đó. Buổi lỡ sứ giả khe nứt thì đã thuộc về cho các viên của phía SKT. Nhưng nếu như ăn được cái trụ đường trên sau đó mới về rồng thì vẫn được. Bởi vì trong khoảng thời gian vừa qua Blanc bị ép về và vẫn chưa tận dụng được con sứ giả khe nứt, mà con rồng vẫn còn nằm đó thôi. Huni cố gắng ngăn chặn đối phương, anh ta dùng luôn chiêu cuối băng bola tung ra nhưng nó chỉ giữ Bless lại người rất trâu.
Và tất cả những gì SKT làm được là giữ cái trụ một đường trên của mình mà thôi. Lượng máu của trụ một đường trên của bên phía SKT không còn nhiều nữa. Các thành viên của bên phía BQ cũng chưa mất quá nhiều máu trong tình huống này. Lượng tài nguyên của họ bỏ ra tương đối là đáng kể, khiến cho cái sức ép khu vực đường trên của bên phía SKT tạm thời dừng lại để xem khu vực đường dưới như thế nào. Sau một khoảng thời gian thì Bang anh ta cũng hoàn thành xong cho mình đó một món trang bị lớn rồi, nhưng đó chưa phải một tình huống thiết đáng cho lắm. Faker không có tốc biển, Totoro lao thẳng vào tấn công, Faker bị giữ lại và không có cơ hội nào cả. Anh ta xoáy trúng được vào người của Tem nhưng Tem lướt tới dứt điểm luôn. Faker 0-3-0 trùng fit của SKT trong ván này luôn. Có những trận đấu mà Faker, đặc biệt là trong trận KT vừa rồi, anh ta viết 0-3-0 thật, nhưng đó thời điểm mà các thành viên còn lại của bên phía SKT có được lợi thế nhất định và họ tận dụng cái việc mà Faker chết. Cái vấn đề trong ván KT là KT dùng nhiều tài nguyên để tấn công vào Faker, trong khi đó BBQ không cần phải dùng bất kỳ một tài nguyên nào cả ngoài cái khả năng thi đấu tốt của Tem ở đường giữa. Và bây giờ Faker đang bị hủy diệt hoàn toàn ở đường giữa, thua 20 lính, nằm xuống 3 lần, 3 mạng đó đều nằm hết vào Tem. Ôi kinh dị. Lucian phút 20 cầm cả gươm vô danh lẫn rìu đen này, nó bắn là nát người đó. Thì gãy không một ai của các thành viên bên phía SKT có thể chịu một lượng sát thương quá lớn đến từ Lucian cả. Đó, bắt đầu triển khai khu vực đường khác được rồi. Reggie, lượng máu của ta không nhiều lắm nhưng lượng năng lượng của Huni cũng tương tự là như vậy. Lăng ý định hướng lên khu vực đường trên. Lăng tôi nghĩ rằng nên xách con sứ giả ra quăng ở đường giữa đi. Bởi vì cái đường đó thì cái trụ một đường giữa của BBQ nó đang thấp máu, hy vọng là nó hút một cái thì có trụ. Chứ cầm hồi con sứ giả cây nước nó hết tác dụng là kỳ lắm đó. Anh ta vẫn đang cầm, sắp hết thời gian rồi nha. Tôi nhớ là nó chỉ còn khoảng chừng 1 phút nữa thôi, cỡ đó thôi. Bây giờ thả khu vực đường giữa nhiều khi nó chưa được tận dụng luôn, đối phương hoàn toàn có thể ngăn chặn được. Bây giờ thả được nào, bây giờ đối phương đang bận rộn, thả đi. Ủa không thả luôn, tiến vào luôn, không kịp nữa rồi. Dịch chuyển sau lưng. BBQ lui về, Wolf lao vào, không giữ được ai quan trọng cả, vẫn chưa giữ được ai quan trọng. Tem vẫn thoát về được. Huni tung chiêu cuối, cú xoáy không trúng ai bởi vì Tem đã tốc biến đi rồi. Ghost đang bị giữ lại và Ghost là người đầu tiên bên phía BBQ nằm xuống. Pha tốc biến lên Crazy đốt nhưng Bang nhảy đi, Totoro nằm luôn. Double kill cho Huni. Và SKT đã tận dụng được đội hình giao tranh thành công của mình. Họ có được 2 điểm hạ gục và chuẩn bị tiến về con rồng, nhưng Faker bị hạ gục bởi Blast. Trong khi đó phía bên này Crazy đang ôm trụ với 3 thành viên của SKT, 3 người rất trâu và đủ sát thương. Đó là 1, 2, 3, 4 điểm hạ gục dành cho SKT. 3 thành viên của bên phía BQ đã nằm xuống trong tình huống vừa rồi. Đó pha trao đổi có lời dành cho bên phía của SKT. Họ rất chủ động trong pha vừa rồi, đặc biệt là Wolf một lần nữa. Nhưng để xem tình huống này 3 đánh 2. Thanh Trừng còn nha, Thanh Trừng vẫn còn nha. SKT vẫn chưa buông bỏ cái trụ này. Huni đang là người gần nhất. Tem lướt lên bắn rất đau. Thanh Trừng bắn thẳng vào người của Huni và bắt buộc Wolf phải ở lại ngăn cản. Nhưng Wolf đã hết năng lượng. Anh ta đang cố gắng ở lại cho đồng đội của mình được sống và Wolf hoàn thành nghĩa vụ của một hỗ trợ. Nhưng Blast với lại Tem vẫn chưa muốn dừng lại. Blast vẫn đang muốn chơi tiếp, sắp có thùng vụ nổ rồi, nhưng rất tiếc là cú quỳ của anh ta không đủ tập. Totoro đang vòng ra phía sau vẫn chưa muốn dừng lại đó. Bỏ trụ, tiếp vào phải bỏ trụ, đứng lại là đi bụi. Đang chờ đợi Faker tới với lệnh sóng âm. Anh ta tới khá là gần rồi, rất gần rồi, bay tới ôm, chọn Tem. Faker đã tới, đặt quả cầu chưa kịp bị đẩy về. Ragat của Blast xử lý rất hay. Totoro dùng luôn chiêu cuối ngăn chặn đối phương lại. Tuy nhiên Tem vẫn bị bắt. Tem lướt về được với 200 máu. Đó là mầm cây của Huni và 2 điểm hạ gục nữa cho SKT. Trong một pha giao tranh rất dài hơi ở khu vực đường dưới, Huni kết thúc pha giao tranh đó bằng 4 điểm hạ gục dành riêng cho anh ta. Anh ta quay trở về nhà, lên cho mình đó những món trang bị phòng ngự, 2 món trang bị lớn xuất hiện trên người của anh ta rồi. Ban khu vực đường trên trúng mưa tên lửa. Ghost bị giữ chân lại bởi Wolf. Wolf lần này nhiều khả năng phải nằm xuống rồi. Anh ta đang cố gắng rướn chạy về, hay không nổ con kia. Đó, đánh. Anh ta thoát đi được rồi. Và đó là Wolf hỗ trợ, chính xác là Ban hỗ trợ cho Wolf thêm với một cú chiêu cuối. Và bằng khả năng giao tranh tốt hơn của mình thì SKT lại lật được cờ. Bằng tiền luôn rồi. Bây giờ bằng tiền luôn. 300 này nó không phải là vấn đề gì quá đáng kể. Trước đó họ thua đối phương khoảng 3-4 ngàn lần. Hãy cùng xem là pha giao tranh rất dài, nó khởi đầu một tình huống mà Wolf anh ta tấn công vào các thành viên của bên phía đối phương. Faker mặc dù anh ta sấy không trúng ai cả nhưng vô hình chung chia cắt đội hình của bên phía BQ rồi đó. Tốc biến đến từ Ghost. Phía bên kia Ban là người bắn Tem ra khỏi cái pha xoáy của Faker, nhưng mà Tem cũng không còn đủ máu để có thể tiếp tục tham gia pha giao tranh này. Và đội hình của bên phía BQ chưa gắn kết được với nhau khi mà Reggie xuống trễ quá. Reggie xuống trễ trong tình huống rồi. Ít nhất là SKT mặc dù là nãy giờ đi đường
cũng không phải là mạnh nha, nhưng mà cái sở trường tuyệt chiêu của họ là khả năng giao tranh giai đoạn giữa ván đấu vẫn được phát huy ở tình huống con rồng, và vẫn chưa có đội nào ăn được rồng cả, như SKT đã trở lại với ván đấu. Với việc là mặc dù là rất xui là ban chưa có điểm hạ gục, nhưng Tristana của anh ta có thời gian để farm rồi. 252 chỉ số lính ở phút thứ 24 là một con số đủ để cho lượng trang bị anh ta có thể gây ra được nhiều sát thương trong giao tranh, giao điện và vô cực. Combo cơ bản của Tristana đã có, chỉ là đợi Faker xong cái vòng Luden nữa thôi. Có một điều là đội hình của bên phía SKT á, là một đội hình giao tranh mạnh, các bạn cũng có thể thấy được điều đó rồi. Nhưng quan trọng hơn nữa là liệu rằng cái việc mà Faker nằm xuống nhiều như vậy, vô hình chung cái sức ép đến từ Faker nó bị giảm. Và cũng một điều nữa vô hình chung là anh ta sẽ không bị nhắm đến nhiều, anh ta sẽ trở thành một vị tướng có khả năng gây chia cắt đội hình của phía đối phương. Các bạn hãy nhìn vào về mặt đội hình của phía BQ, rất ít những vị tướng có khả năng chống chịu. Thì nếu lên được những món trang bị cần thiết thì Orianna của Faker vẫn phần nào đó đóng góp được tác dụng trong pha giao tranh. Khi mà cái sức càng lớn của Huni phải nói cực kỳ khủng khiếp, với những món trang bị mà anh ta lên kháng phép rất nhiều luôn. Anh ta đối đầu trực tiếp với Raze bên phía bên kia, nhưng vẫn không đánh được. Thực ra về mặt cơ bản của Maokai đánh với con Rumble, bạn lên nhiều kháng phép thì nó cũng không phải là giúp cho bạn có thể trụ được với Rumble, bởi vì sát thương bạn trả lại là bao nhiêu thì hoàn toàn không có. Và đặc biệt là khi mà Huni lên quá nhiều kháng phép như vừa rồi, anh có thấy pha rồi mà tem bắn vào Huni không? Cảm giác là đây không phải là chống chịu, bắn nó cũng rất là chất lượng và đe dọa Huni tới mức mà Huni buộc phải tung luôn chiêu cuối để có thể chạy về một cách an toàn hơn. Với cái combo rìu đen và gươm vô danh đến từ bên phía của Tem, và Tem bây giờ là người khỏe nhất bản đồ. Tôi tạm nói là như vậy đi, bởi vì thật ra ban chỉ số lính vượt trội hơn Tem rất là nhiều, nhưng bởi vì Tem có tới 4 điểm hạ gục và bên phía của BBQ có nhiều trụ hơn, thì tôi tính là lượng sát thương hiện tại Tem gây ra vẫn sẽ tốt hơn trong cái lúc mà ban chưa xong cái trang bị lớn thứ 3 này. Anh ta bắt đầu hướng lên cho mình đó là món trang bị giáp rồi, với giáp tay ngục phía trước đó thì anh ta cũng có cho mình đó phòng ngự hắc ám với 9 điểm, và món trang bị cũng được. Rồi với anh ta để xem những tình huống tiếp theo thì như thế nào. Đang kiểm soát khu vực hang Baron. Ở thời điểm hiện tại, hai xạ thủ sẽ giúp cho bên phía của BQ sẽ có những tình huống hang Baron cách chớp nhoáng. Các thành viên bên phía SKT cần phải cân nhắc điều đó, họ đang kiểm soát mắt ở khu vực hang Baron này. Trong khi đó, liệu rằng với lượng kháng phép này đã đủ cho Huni có thể đối đầu với Rumble chưa? Chúng ta sẽ được theo dõi cái màn đối đầu trực tiếp này. Ui, chưa, không được. Sao đánh được? Này đánh được nè, bắt Blast. Blast đã buộc phải tốc biến đi, Plăng vẫn lao theo được. Tuy nhiên Blast khá là trâu, phần còn lại BBQ đang tới, pha dịch chuyển đến từ Crazy. SKT đang phải chạy né cái mưa tên lửa đó ra, Toro lao vào ngăn chặn cho đối phương, không cho đối phương chạy. Thùng đũa nổ đẹp, đẩy được người về, cú xoáy của Faker chỉ trúng vào người Tem mà thôi. Pha lao vào ôm Huni, Huni đang rất khỏe, bật chiêu cuối cố gắng giữ Tem và Ghost lại, nhưng hai xạ thủ của đối phương đã lui ra được. Blast quay lại, tuy nhiên SKT cũng rút lui thành công. Lượng máu của Plăng đang rất thấp. BQ cũng không có ý định tiến vào khu vực Hamaron, họ di chuyển ra các đường khác nhau để có thể tiếp tục cái thế phòng ngự. Đợt lính khu vực đường giữa đang đẩy lên dành cho bên phía của SKT, họ chưa muốn dừng lại đó, họ đang muốn tiếp tục đẩy. Bang đang tìm kiếm Blast bên phía bên kia, Blast không còn cho mình đó thùng trụ nổ nữa. Cái khả năng gây sức ép của Ragas bị giảm đối với cả Faker cùng với Đo Bàn. SKT lấy được trụ 2 đường giữa, tạm thời vẫn chưa lấy được. Thì Tem đang đẩy rất mạnh mẽ ở đường trên. Anh ta đẩy được lính vào tới trụ 2 thì SKT bắt buộc phải rút lui, họ không thể nào đẩy tiếp đường giữa được nữa. Như vậy là mặc dù không có ai nằm xuống, nhưng BBQ là người lấy được thêm lợi thế sau pha giao tranh với cái trụ 1 đường trên vừa rồi. Ôi chơi luôn kìa. Tiến vào Baron, Faker đang phải về, Faker đang phải về nhà. Bây giờ anh ta mới chạy ra, nhưng có mặt Plăng ở đây, BBQ không dám liều. Chưa kể đó là cả Bang cùng với Huni đang tiến vào rất gần khu vực Hamaron. Các viên phía BQ tạm thời rút lui khi mà dịch chuyển của Raze vừa mới được sử dụng rồi. Tiếp tục là một cái thế tới lượt SKT Baron. Hoặc ít nhất là kiểm soát tầm nhìn, bởi vì đường dưới đang đẩy cao, lính rất nhiều và BBQ không còn dịch chuyển nữa. Đây là một lợi thế rất lớn dành cho SKT. Đây, Raze không dám xuống đường dưới, anh ta xuống đường dưới SKT lao vào Baron ngay. Anh ta buộc phải có mặt ở đây, nhưng mưa tên lửa chưa hồi lại. Plăng phía bên này bị giữ lại, nhưng vẫn có đột kích băng giá để thoát đi. Tiến thoái lưỡng nan rồi. Đợt lính rất lớn đường dưới đang tấn công vào trụ. Chưa về được xong. Luôn. Đợt lính này là xong rồi đó, đợt lính bị xóa sổ Huni rồi. bay hơi xa nha, bay hơi xa, chạy về với đồng đội của mình. Tem đang bắn rất rác, Huni buộc cái tung chiêu cuối, ta bị dính trong độ bị đẩy về, nhưng khả năng hồi phục, tôi thấy Huni được hồi tới gần 500 máu sau cái pha sử dụng nội tại vừa lên rồi. cho mình hơi gia tâm linh. Khả năng hút hồi phục máu đến từ Maokai sẽ được gia tăng lên rất nhiều. Chưa kể đó là
cái những món trang bị đó, mặt nạ vực thẳm cũng cho anh ta thêm cái lượng sức mạnh phép thuật nữa. Dưới bên đây Totoro bị giữ lại. SKT đánh bản đồ vừa rồi rất là tốt. Họ thấy rằng lính đường dưới đẩy và đối phương không có dịch chuyển, như vậy là họ cứ dùng Baron để câu kéo thôi. Và BBQ là độ bị mất trong suốt thời gian vừa qua. Bây giờ họ thậm chí là mất luôn cái trụ một đường trên nữa. lấy được thêm một trụ nữa khiến cho lượng tiền ở thời điểm hiện tại nó ở một con số cân bằng nhau rồi, chênh lệch nó không quá đáng kể dành cho bên phía của BBQ. Như nói cái đội hình là đội hình của bên phía SKT, đội hình giao tranh rất mạnh. Khi mà chênh lệch về tiền thì có thể nói nếu như giao tranh 5 năm ở thời điểm hiện tại thì SKT sẽ là Mạnh người có hơn. lợi hơn. Trừ khi nào mà Blast có một pha chiêu cuối siêu đẹp, đẩy được kiểu như là Faker hoặc là Bang về để cho đồng đội mình dứt điểm nhanh. Chứ cái khoảng thời gian cần để cho Tem với lại Ghost vượt qua được lượng máu và khả năng chống chịu của Huni và Lăng cũng khá là dài nha. Bởi vì Ghost anh ta phụ thuộc vào việc là Tem giảm giáp của đối phương, chứ bản thân anh ta chưa có được cái trang bị giảm giáp nào cả. Anh ta đang hướng tới chắc là cái vô cực, cho tới khi nào hoàn thành xong vô cực thì Ghost mới gây được nhiều sát thương trong giao tranh, còn bây giờ thì chưa. Con rồng thứ hai trong ván thi đấu này vẫn là con rồng đất. Wow. Rất quan trọng với cái thế trận cù cưa của cả hai bên như vậy. Bên phía BBQ họ đang đặt nặng cái tầm nhìn của mình ở khu vực hang Baron hơn. Nãy giờ BBQ chưa tìm được cái thời gian để về. Hồi nãy đây chúng ta đang nhìn tiền của họ là từ cái lúc giao tranh xung quanh Baron nãy giờ 2-3 lần nè, là chưa về được để xài tiền. Họ không dám về bởi vì SKT đang kiểm soát các đợt lính ở cánh và khu vực hang Baron rất là tốt. Họ về họ sợ bị đối phương rush Baron và họ chưa dám về. Nhưng trong cái khoảng thời gian vừa qua thì nhờ có thời gian đợt lính đường dưới của BBQ bắt đầu đẩy vào được rồi, thì đây là lúc mà có khoảng trống nè, cắm mắt Baron chạy về phía khu vực hang rồng, ăn nhanh con rồng này để rồi về nhà xài tiền và quay trở lại Baron. Bởi vì Huni bây giờ đang bận giải quyết lính. cái này ăn rồng thôi, ăn rồng thôi. Sau đó đúng rồi, ăn rồng rồi về rồi ra cắm mắt Baron. Về cũng phải cẩn thận nha, về đừng có về trên tầm nhìn của phía đối phương. Và đặc biệt trong tình huống này thì có một cái điều nhỏ nhỏ là các bạn về đừng nên về hết, về lần lượt từng người thôi. Phải có người ở lại bởi vì đối phương đang đứng trước mặt hang Baron và tốc độ ăn Baron của SKT là rất là nhanh. Thì ai đó về không biết, nhưng mà Blast phải lộ mặt trên bản đồ để cho SKT biết rằng mình vẫn còn phải đối mặt với cái trừng phạt. Nhưng năng lượng của Blast nãy giờ rất là thấp và không hồi lại được. Và tiền thì anh ta đang cầm rất là nhiều, cho nên là bây giờ anh ta rất là yếu. 1.500 tiền đang cầm trên người kìa. Đó, bắt đầu có những thành viên của bên phía BQ quay trở về nhà lên cho mình đó là những món trang bị cần thiết cũng như một lượng mắt kiểm soát được kèm theo rất nhiều. SKT họ cũng biết họ đang đẩy vào khu vực đường giữa nơi cái trụ không còn nhiều máu nữa. Cơ hội lấy trụ là đây, nhưng tạm thời rút lui, đang chơi rất kỹ dành cho các thành viên của bên phía SKT. Tôi nghĩ rằng đây SKT vẫn đang xác định là Blast vẫn chưa về được. Họ cứ nhìn vào năng lượng của anh ta và cái lượng đồ của anh ta là họ biết Blast chưa về. Và họ đang đẩy được ở hai đường, đường giữa và đường dưới. Blast đã về tới nhà chưa? Vẫn chưa luôn. Vừa rồi mới đáp xuống nhà nè, xài được lượng tiền của mình, hoàn thành xong giáp tâm linh. May quá, bây giờ có thể ra kiểm soát Baron được. Nhưng mà SKT lấy được cái trụ rồi. Đối với Maokai lên giáp tâm linh cũng dễ hiểu. Khu vực đường dưới Huni cũng bào xong cho mình đó cái trụ thứ hai rồi. Nhưng đối với Ragas thì thông thường những vị tướng khác thì ít thấy lên giáp tâm linh thôi. Nhưng mà với Black anh ta vẫn hướng lên món trang bị này. Giáp tâm linh thì bạn tăng được cái khả năng hồi phục đến từ nội tại. Nhưng mà nó không đem lại nhiều thứ cho đội của bạn. Đúng, nếu như là tôi thì tôi có thể lên cái nghĩa là cái di chuyển Solari chút xíu nó cũng được. Hơn là cái giáp tâm linh này nó chỉ lợi cho bản thân anh ta mà thôi, chứ không lợi lắm cho đồng đội. Anh ta có lời thề hiệp sĩ nhưng anh ta có tới 2 xạ thủ lận mà. Đó là quyết định của Blast. Bây giờ thì họ đang phải kiểm soát lại khu vực hang Baron. Đây là nơi mà BBQ không có lợi thế. Đối phương là đội 1 có lợi thế, nhưng BBQ vẫn tràn vào khu vực hang Baron với 2 xạ thủ để ép SKT vào. Tôi không nghĩ đây là một tình huống đẹp. Huni đang chặn phía sau của đối phương, bắt đầu di chuyển xuống, đang có một góc khá là đẹp. Anh ta đi ngang qua mắt, tung bầm cây, tung chiêu cuối. Vấn đề là ai sẽ giữ phần còn lại BBQ lại. Có người rồi, tự bản thân Huni giữ Tem lại và Tem đã bị bắt. Tem không sống được, Bang là người có điểm hạ gục. Phần còn lại của BBQ phải chạy và SKT quay lại hang Baron. Mất Tem. Liệu rằng các thành viên của phía BBQ sẽ đối mặt với tình huống này như thế nào? Chính xác hơn là SKT sẽ dùng con Baron để câu tiếp hay là ăn con Baron một cách nhanh chóng. Tôi nghĩ họ sẽ đa phần dùng để ép tiếp một pha giao tranh 4v5 ở thời điểm sắp tới. Đang cố gắng cướp tài nguyên của phía đối phương cũng như cắm được những con mắt ở phía sau rừng. Bang, anh ta đang chờ đợi cho mình đó, chưa W hồi lại và nhảy vào bức tường. Tiến vào Baron ở thời điểm này. Faker của vực đường trên đang cố gắng kiểm soát được lính, chờ cho Faker xong di chuyển ra đây mới bắt đầu tổ chức được. Câu cũng được,
dùng Baron đối phương tiến vào Huni bật ngược nó ra với cái mũi cây quỷ dị đó cũng được luôn, hoặc là ăn luôn nếu như đối phương không vào canh chấp, thì cái nào cũng là lợi dành cho SKT cả. Vấn đề là Blast có vào được hang Baron hay không, khi mà đối phương có quá nhiều cách để ngăn chặn anh ta, đặc biệt là Wolf nha. Wolf có thể ngăn chặn rất tốt những tình huống mà đối phương tiến vào. Một cú mưa tên lửa không thực sự đẹp lắm, nhưng Blast vẫn đang trong tầm có thể lao xuống hang Baron được. Anh ta có tốc biến, Wolf hết máu phía ngoài, nhưng tôi đang nhìn ở hang Baron, tôi đang nhìn vào con Baron, rồi bị đẩy ra rồi. Bang đã xử lý rất tỉnh. Anh ta đẩy văng Blast ra bằng chiêu cuối và Baron cho SKT. Và anh ta cũng là người dứt điểm cho Baron trong tình huống vừa rồi luôn. Lăng thì anh ta hơi không trừng phạt trong tình huống đó, cũng nguy hiểm lắm nha. Nhưng đó vẫn là một pha xử lý rất tốt của Bang. Đây pha giao tranh mà các thành viên của bên phía BBQ không kiểm soát được Huni. Anh ta dịch chuyển vào con bùa đỏ, nơi con bùa đỏ đến, và anh ta đi bộ ra. Trước đó anh ta mặc dù đi bộ ra tầm nhìn của phía đối phương, nhưng anh ta đã tiếp cận được đội hình của phía BBQ, lao thẳng vào, chống chịu, khuấy đảo, phá tan đội hình của phía BBQ. Bang chỉ việc đứng lựa góc mà bắn mà thôi. Một lần nữa thì cái sức mạnh giao tranh của SKT được thể hiện, nhưng tôi cũng phải nói rằng bởi vì BBQ không phải là một đội có khả năng kiểm soát cái nguồn tài nguyên cũng như là tầm nhìn, cũng như những pha kiểm soát mục tiêu tốt. Họ cơ bản là kỹ năng rất là tốt khi mà họ thể hiện được cái khả năng đi đường trước SKT ở trong ngày hôm nay. Nhưng mà cứ tới giai đoạn sau như thế này là chúng ta lại thấy họ gãy, như là cái việc liên tục không về được xung quanh Baron hồi nãy, và ở cái pha giao tranh mà không biết được Huni đang ở đâu như thế này, và Totoro nằm rồi, anh ta chạy không được, đã gãy bởi vì Bang có bùa đỏ. Rồi trong đó tương tự là như vậy luôn. Double kill, ôi crazy, chạy mưa tên lửa, Bang tốc biến né không mưa tên lửa và bắn tiếp. Có 3 cái đồng hồ cát thì crazy cũng phải nằm mà thôi. Triple kill dành cho Bang. Liệu có quát ra hay không? Không có rồi. Blast đã đẩy được Bang ra và không có điểm hạ gục thứ tư cho xạ thủ của SKT. Nhưng với lợi thế này, họ ít nhất là một cửa. Ít nhất là một cửa. Đợt lính khu vực đường giữa đang đẩy vào rất nhiều. Bang vừa rồi anh ta đứng một mình bắn tan vỡ các thành viên của phía đối phương, từng người một. Đầu tiên là Totoro, tiếp đó là Ghost, tiến thẳng vào luôn để xem thời gian ra của Totoro là con số đơn lẻ mà thôi. Không được rồi, Tem bất lực, anh ta cố gắng đẩy Faker ra nhưng anh ta vẫn thoát được. Tem chống lại cả thế giới nhưng cả thế giới ập vào mặt của anh ta và anh ta nằm xuống. Huni tung chiêu cuối đẩy lui phần còn lại của BBQ và không còn cơ hội cho BBQ Oliver nữa. SKT sẽ kết thúc vòng bảng của LCK 2017 với trận thắng trước BBQ. Dứt điểm thôi, trận thắng tương đối là vất vả dành cho các thành viên của phía SKT. Một lần nữa, BBQ đang chứng minh vì sao mà họ là đội tuyển đứng gần chót bảng LCK với những tình huống mặc dù đi đường rất tốt, có rất nhiều lợi thế ở những khu vực đường khác nhau trong cả 3 ván liền. Nhưng họ mắc những cái sai lầm về mặt kiểm soát thế trận và họ để đối phương tận dụng được điều đó. Nó nghĩ đó là điều cũng dễ hiểu thôi, bởi vì thật ra LCK thì về mặt cơ bản cái kỹ năng nó chênh lệch nó không có nhiều. Cái khác biệt giữa tất cả các đội là cái khả năng kiểm soát khi có lợi thế và tầm nhìn cũng như là giao tranh xung quanh có mục tiêu như thế nào. Thì ngày hôm nay Lộc Nghèo BBQ thể hiện cái mặt yếu kém đó của mình khá là rõ ràng. Họ thắng ván 1 là bởi vì họ đã snowball một pha Baron rất là tốt để dứt điểm luôn. Chứ nhiều khi pha đó không dứt điểm được nhiều khi là cái thảm cảnh lại xảy ra giống như ván 2, ván 3 như thế này. Nhưng mà thôi, đó cũng là đây cũng là một ngày thi đấu mà tôi nghĩ rằng khá là ổn của BBQ. Tôi nghĩ Faker cần phải cân nhắc đến việc lựa chọn skin thi đấu. Có skin vô đánh khác bọt liền với Bo đúng không? Trong ván thi đấu này thì đánh với Tem anh ta gãy nhiều quá. 04 hay 03? 03 xong nãy 04 á, 04. Tức là Faker ngày hôm nay cả 3 ván đều đánh giai đoạn đầu rất là tệ. Đúng rồi. Đánh đều bị ép và Tem cũng không phải là một người chơi đường giữa gọi là quá mạnh. Đồng ý là anh ta có con sở trường Talia, có Pentakill nhưng mà anh ta cũng chỉ khoảng hạng 5, hạng 6 ở tại đường giữa FCK mà thôi. 5 hạng 6 là cũng cao lắm rồi đó. Đúng, tức là tôi nghĩ anh ta là cũng khá tốt, khá thôi, cũng khá. Faker đánh thiếu ổn định quá. Rồi, như vậy là cặp đấu cuối cùng của SKT ở vòng bảng đã xong. Bây giờ họ chỉ còn có thể đợi cái trận đấu với lại Africa Freak vào thứ 6 tuần sau. Và chúng ta chuẩn bị có cặp đấu then chốt. Cặp đấu sẽ quyết định xem ai giữa Longzhu và Samsung Galaxy sẽ có mặt ở trong trận chung kết của LCK 2017 mùa hè. Đội chiến thắng trong cặp đấu B3 chiều hôm nay sẽ có được điều đó. Và chúng tôi sẽ trở lại khi cặp đấu đó sẵn sàng bắt đầu.